Coi nhé. Coi đi 68 9 quả. Hoa còi 70. Hoa còi này 70, 11 quả. Hai bộ cuối cùng của năm nha. Hoa còi này chắc tầm 9 ạ. D70 một quả. Bộ còi này chắc tầm 8 ạ. Màu rất đẹp này. Bóng. Bộ hoa còi đang bán 1,4 triệu. Bộ còi 9 quả này 1,3 triệu. Đây 68. Hai đơn hàng cuối cùng. Em nghỉ Tết. Chào bác.